Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách nướng heo quay của người Na Uy. Món heo quay này thì người Na Uy ăn vào dịp lễ Giáng sinh rất là nhiều. Cách nướng thật là đơn giản nhưng mà quan trọng mình phải biết canh nhiệt độ làm sao để cho cái da nó nổ giòn đều và thịt nó mềm thiệt là ngon. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món heo quay này với Diễm nha. Để cho cái da nó nổ giòn ngon và miếng thịt nó mướt ẩm thì lựa thịt rất là quan trọng. Ở đây Diễm có 2 miếng thịt, miếng đầu tiên và miếng thứ hai. Diễm để đây cho mình dễ so sánh. Thì miếng đầu tiên mình nhìn ha, nó có một cái lớp mỡ thì cái độ dày nó khoảng từ 1 tới 2 cm ở dưới da. Và xen kẽ giữa những cái lớp thịt nó cũng nên có những cái lớp mỡ, không có dày nhưng mà phải có để giúp cho cái thịt của mình khi nướng nó sẽ không có bị khô. Cái miếng thịt này thì Diễm thấy rất là ngon nè. Trong khi cái miếng thịt thứ hai mình nhìn kỹ ha, đó thì mình thấy cái da nó không có được săn chắc lắm, tại vì cái lớp mỡ rất là mỏng, nó chưa được 1 cm luôn. Thì nếu mà mình dùng cái miếng thịt này mình nướng cái da nó cũng giòn nhưng mà nó không có giòn lâu và có thể nó bị dai nữa. Dưới cách nướng của người Na Uy thì mình rọc cái da nó ra thành những cái ô vuông nó có cái kích thước khoảng 2 x 2 cm thì Diễm thấy nó vừa. Và mình sẽ dùng dao mình rọc làm sao cho nó xuống cái lớp mỡ khoảng cỡ từ 1 cho tới 2 mm nha. Mình có thể dùng dao bén hoặc là mình dùng cái dao này nè, mình mua ở trong nhà sách thì mình rọc rất là dễ. Diễm cũng muốn có miếng thịt chưa có rạch da đó, nhưng mà mùa này bên đây bán thịt tươi thì da nó đã được rạch hết rồi ha. Thì mình mua về mình rạch thôi, rất là dễ, không có khó. Và bên dưới miếng thịt mình cũng rạch ra như vậy, giúp cho mình ướp cái muối nó dễ thấm vào và khi mình nướng cái miếng thịt của mình nó sẽ không có bị cong. Bây giờ Diễm đi ướp miếng thịt. Thì thịt của Diễm là 1,8 kg ha, thì Diễm dùng 18 g muối, tức là mình dùng 1 g muối cho 100 g thịt. Thì cái này nó rất là vừa ăn và Diễm lưu ý là cái da mình nên ướp cho nó mặn mặn tí xíu thì khi mà mình nướng nó sẽ giòn hơn. Mình ướp muối thiệt là đều ha, trên da và ở bên dưới của miếng thịt luôn. Mình cho hết cái phần muối và mình sẽ massage miếng thịt cho tới khi mà mình thấy muối thấm đều vào hết và mình không còn thấy cái phần muối khô như vậy mới ngon ha. Thì thời gian khoảng cỡ từ 3 cho tới 5 phút. Sau khi phần muối đã thấm đều hết rồi thì mình mới ướp tiêu, và Diễm thấy mình ướp tiêu bên dưới của miếng thịt thôi, không nên ướp ở trên cái phần da, vì khi mà mình nướng lên tiêu nó lấm tấm đen nhìn không có đẹp. Cho tiêu vào thì mình thoa thiệt là đều ha, vậy là mình đã xong cái phần ướp gia vị. Mình dùng một cái màng bọc thực phẩm mình bọc thịt lại và mình sẽ để cho thịt ở trong tủ lạnh từ 8 cho tới 24 tiếng nha. Diễm thấy tối đa là 24 tiếng, không nên ướp lâu quá làm cho cái thịt mình bên trong nó bị khô cũng không có ngon. Trước khi nướng 2 tiếng thì mình sẽ lấy thịt từ trong tủ lạnh ra, mình để ở nhiệt độ phòng cho thịt nó bớt lạnh. Như vậy khi mình nướng cái nhiệt độ của thịt nó sẽ chính xác và miếng thịt của mình nó ngon hơn. Mình đi làm nóng lò trước khi nướng ha, thì Diễm để 2 lửa trên và dưới không bật quạt nha. Nhiệt độ là 230 độ C, 446 độ F. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái vỉ nướng. Ở đây Diễm có một cái khuôn nè, mình lấy cái khuôn làm sao cho mình canh nó vừa đủ với miếng thịt thôi, đừng có nên to quá, tại vì lượng nước mình cho vào mình cần chính xác để giúp cho cái thịt nó chín đó. Đặt một cái dĩa bên dưới ha, và Diễm lấy cái tờ giấy nhôm Diễm vo lại cho thành một cái cục tròn như vậy nè, mình để lên trên cái dĩa. Sau đó mình lấy miếng thịt mình đặt lên trên như vậy thì cái miếng thịt mình thấy là nó sẽ có một cái độ cong, giúp cho cái nước trong thịt nó sẽ chảy xuống, làm cho cái da nó khô ráo thì khi mà mình nướng nó sẽ giòn. Lưu ý cái này rất là quan trọng nha. Diễm cho vào 200 ml nước ở nhiệt độ phòng ha, và mình dùng cái giấy nhôm mình đậy cái miếng thịt lại. Mình đậy không có đậy sát da nha, nên phồng lên tí xíu như vậy, tại vì khi mà mình nướng cái da nó chín nó sẽ bị dính. Mình bọc lại cho thiệt là kín, giúp cho cái hơi nóng nó giữ trong cái khuôn. Rồi mình mang đi mình nướng. Thì đặt cái khay này Diễm đặt ở cái rãnh thấp nhất của cái lò nướng nha, lưu ý là cái rãnh thấp nhất. Mình nướng ở nhiệt độ 230 độ C, 446 độ F trong vòng 60 cho tới 65 phút, giúp cho collagen ở trong da nó chuyển hóa thành gelatin. Thì khi mà mình mở cái này ra đó, cái nhiệt độ nóng sẽ giúp cho da nó nở phồng lên, nó giòn, nó xốp, nó không có bị cứng. Diễm nướng cái này là 65 phút nè.
thì mình sẽ mở cái lớp giấy ra ha, và cẩn thận nha, rất là nóng, mình mở từ từ cho cái hơi á nó thoát ra ngoài bớt, rồi mình mới dỡ lên. Và Diễm lưu ý là mình làm nhanh tay, mình không có mang cái vỉ nướng ra khỏi cái lò nướng ha, giúp cho cái cục thịt nó không có bị thay đổi nhiệt độ á. Và mình thấy cái da nó đã chín mềm, nó dẻo như vậy, tức là collagen nó đã chuyển thành gelatin á, như vậy mới đạt nha. Nhanh tay đóng cửa lò lại, và lúc này á, mình sẽ hạ nhiệt độ xuống. Diễm sẽ hạ xuống còn 220 độ C, 428 độ F, và mình sẽ nướng ở cái nhiệt độ này trong vòng 60 phút nữa nha. Thì trong cái khoảng thời gian này á, cái da nó sẽ nổ lên rất là nhiều. Nhưng vì cái miếng thịt của mình á, nó có chỗ cao chỗ thấp, và cái lớp mỡ ở bên dưới cũng dày hoặc là mỏng á, cho nên sẽ có những chỗ nó bị trũng xuống, thì cái da nó không có nổ giòn. Như ở đây nó nổ rất là đều nè, trong khi chỗ này á, thì nó chưa nổ. Vì vậy á, Diễm sẽ mở ra sau 60 phút nha. Diễm mở ra, Diễm sẽ lấy cái giấy nhôm á, Diễm che lại những cái phần nào mà da nó đã nổ rồi. Mình xếp miếng giấy á, sao cho nó vừa vặn ha. Và bây giờ mình sẽ tăng nhiệt độ của lò lên 250 độ C, 482 độ F. Mình nướng thêm từ 10 cho tới 15 phút nữa thì cái da của mình nó sẽ nổ đều hết. Và Diễm lưu ý là mình không có bật quạt nha, tại quạt nó sẽ làm mất đi cái lượng nước của da, nó không có đẩy cái da nổ hết lên được. Khi mình thấy da nó nổ đều hết rồi thì mình lấy liền ra khỏi lò ha, và mình để cho thịt nó nghỉ từ 20 cho tới 30 phút. Đây là miếng thịt Diễm để nghỉ được 30 phút, nhìn kỹ ha, da nó nổ đều, vàng đẹp và không hề bị cháy. Cái cách nướng này là Diễm và ông xã đó thử rất là nhiều và cũng nghiên cứu đọc sách nhiều lắm mới rút ra được một cái nhiệt độ chuẩn như vậy. Đó, mình nghe giòn rụm luôn ha, và cái miếng thịt đẹp lắm luôn. Thịt này á, mình chỉ có ướp muối với tiêu, nhưng mà nếu mình nướng đúng như vậy ra miếng thịt nó vừa mềm, nó ngọt ngon vô cùng. Cắt ra thì mình cứ theo cái miếng da đó mà mình cắt thôi, dễ lắm. Người Na Uy thì cắt ra thành từng cái miếng vuông, còn mình người Việt á, thì mình có thể cắt miếng nhỏ hơn, mình ăn chung với lại bánh hỏi hay nhận bánh mì đều ngon. Đó, miếng thịt không hề bị khô, mềm ngon. Diễm cũng có để thử hai cái miếng thịt sang ngày xem nó như thế nào, thì cái da nó vẫn còn rất là giòn luôn. Diễm có cho vô trong lò nướng, Diễm hơ lại tí xíu cho cái mỡ nó nóng nè. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nướng được những miếng heo quay thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.